nói chuyện với bà nội vậy đó hả? Ừ. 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 Đó là quánh con. Cô Nam quánh con hả? Hổng cướp không? Quá tài hổng luôn á. Không ơi chịu nổi cho cái đứa hổng này đâu á. Xấu hổ lắm á. Chiều nay về Nam ơi về hỉ. Ở với nội hỉ. Ở nội nữa nha. Nó cơm cho nội ăn nha.